Ngay giữa một trong những công viên đông người nhất Sài Gòn, có một ngôi mộ cổ tồn tại từ thời Gia Định còn chưa mang tên thành phố Hồ Chí Minh. Suốt hơn 200 năm, thành phố đã nhiều lần thay đổi. Những công trình biến mất, những khu phố được xây mới, nhưng ngôi mộ này vẫn ở đây, lặng lẽ dưới những tán cây của công viên Tao Đàn. Chủ nhân của ngôi mộ là ai? Ông đã trải qua những biến cố nào của vùng đất Gia Định xưa? Và điều gì khiến nơi an nghỉ của ông được giữ lại giữa trung tâm thành phố cho đến tận ngày nay? Câu chuyện bắt đầu ngay phía sau hàng cây trước mặt chúng ta. Mỗi ngày, hàng ngàn người đi ngang qua nơi này. Họ đến công viên Tao Đàn để tập thể dục, dạo mát hay thư giãn dưới những tán cây xanh. Nhưng rất ít người biết rằng, phía sau những hàng cây ấy là nơi an nghỉ của một nhân vật từng sống trong giai đoạn đầy biến động của lịch sử Gia Định xưa. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá một câu chuyện lịch sử đang lặng lẽ ẩn mình giữa lòng công viên Tao Đàn các bạn nhé. Các bạn ơi, bây giờ mình đang đi dạo tại công viên Tao Đàn, một trong những công viên nổi tiếng và lâu đời nhất của thành phố Hồ Chí Minh. Có lẽ nhiều người trong chúng ta đã từng ít nhất một lần ghé qua nơi này. Có người đến để tập thể dục vào buổi sáng, có người đến chạy bộ sau giờ làm việc, cũng có người đơn giản chỉ muốn tìm một khoảng không gian yên tĩnh để nghỉ ngơi giữa nhịp sống khá bận rộn của thành phố. Điều mà mình thích ở Tao Đàn là mặc dù nằm ngay giữa khu vực trung tâm, xung quanh là những tuyến đường rất đông xe cộ như Trương Định, Huyền Trân Công Chúa hay Nguyễn Thị Minh Khai. Nhưng khi bước đi trong công viên, cảm giác như mình vừa đi vào một không gian khác. Không khí mát hơn, tiếng ồn giảm đi và trước mắt là những hàng cây xanh đã tồn tại qua rất nhiều thế hệ. Ngày nay, công viên Tao Đàn có diện tích khoảng 10 hecta với hàng ngàn cây xanh lớn nhỏ. Đây được xem là một trong những lá phổi xanh quan trọng của khu vực trung tâm thành phố. Chính vì vậy mà từ sáng sớm đến chiều tối, nơi đây lúc nào cũng có người qua lại. Mỗi người đến công viên với một mục đích khác nhau, nhưng tất cả đều tìm thấy ở đây một khoảng không gian thư giãn hiếm hoi giữa đô thị đông đúc. Tuy nhiên, điều thú vị là lịch sử của khu đất này còn lâu đời hơn nhiều so với những gì chúng ta nhìn thấy ngày nay. Vào thời Pháp thuộc, khu vực này từng là một phần của khuôn viên Dinh Thống đốc Nam Kỳ. Sau đó, khi người Pháp tiến hành quy hoạch và mở rộng đô thị Sài Gòn vào cuối thế kỷ 19, nơi đây được tách ra để xây dựng thành một khu vườn công cộng dành cho cư dân thành phố. Khi ấy công viên mang tên Jardin de la Ville hay còn gọi là vườn thành phố. Người dân Sài Gòn lại quen gọi bằng cái tên gần gũi hơn là vườn ông Thượng. Trải qua nhiều lần thay đổi của lịch sử, từ thời thuộc địa, thời kháng chiến chống Mỹ cho đến ngày nay, công viên vẫn được duy trì như một không gian xanh giữa lòng thành phố. Bên trong công viên hiện nay còn có nhiều công trình văn hóa như đền tưởng niệm các vua hùng, khu tháp Trăm mô phỏng kiến trúc cổ và nhiều địa điểm quen thuộc với người dân thành phố. Nhưng có một chi tiết đặc biệt mà không phải ai đến đây cũng biết. Ẩn mình giữa những con đường dạo và những hàng cây cổ thụ của Tao Đàn là một ngôi mộ cổ đã tồn tại hơn 200 năm. Trong khi thành phố xung quanh liên tục thay đổi, mở rộng và phát triển, ngôi mộ ấy vẫn lặng lẽ nằm ở đây như một chứng nhân của lịch sử. Và đó cũng chính là câu chuyện mà mình muốn cùng mọi người khám phá trong video ngày hôm nay. Điều thú vị là ngôi mộ này không hề nằm ở một góc quá khuất của công viên Tao Đàn. Nếu đi từ phía đường Trương Định vào công viên, chỉ khoảng 30 đến 40 mét về phía bên phải là đã có thể nhìn thấy ngôi mộ. Có lẽ trong thời gian gần đây, khu mộ đã được trùng tu và chỉnh trang lại. Phần tường bao, cổng và các hạng mục xung quanh được sơn quét khá mới, sạch sẽ và nổi bật hơn trước. Nhìn từ xa, công trình tạo cảm giác được chăm sóc và bảo tồn tương đối cẩn thận. Thực ra đây không chỉ là một ngôi mộ đơn lẻ, mà là cả một khu lăng mộ được xây dựng tương đối hoàn chỉnh. Toàn bộ khu mộ được bao bọc bởi nhiều lớp tường thành, tạo thành một không gian khép kín và tách biệt với khu vực xung quanh. Các nhà nghiên cứu cho biết đây là dạng lăng song táng, tức là nơi an nghỉ của hai vợ chồng, với quy mô thuộc hàng lớn nhất còn tồn tại ở Nam Bộ hiện nay. Nhìn tổng thể, công trình được bố trí theo một trục thẳng từ ngoài vào trong. Phía trước là cổng vào, tiếp đến là khoảng sân thờ, rồi mới đến phần mộ chính ở phía sau. Cách sắp xếp này cho thấy đây không đơn thuần là nơi chôn cất mà còn là một không gian thờ tự được đầu tư và quy hoạch rất bài bản. Nếu quan sát kỹ, mọi người sẽ thấy nhiều chi tiết trang trí mang phong cách kiến trúc truyền thống. Trên nóc lăng vẫn còn những hình tượng linh vật, các đường gờ trang trí và những họa tiết đặc trưng của nghệ thuật xây dựng đầu thế kỷ 19. Điều đặc biệt hơn cả nằm ở vật liệu xây dựng,
Khu mộ này không được xây bằng gạch đá thông thường mà bằng một loại hợp chất cổ gọi là ô rước. Đây là loại vật liệu rất phổ biến trong các ngôi mộ hợp chất thời Nguyễn, người xưa trộn vôi, cát, mật, phụ gia hữu cơ và nhiều thành phần khác theo những công thức riêng để tạo nên một kết cấu cực kỳ bền chắc. Chính nhờ loại vật liệu này mà sau hơn 2 thế kỷ, khu mộ vẫn giữ được hình dáng gần như nguyên vẹn. Nhiều nhà nghiên cứu cho rằng độ bền của nó thậm chí còn vượt xa nhiều công trình xây dựng thông thường cùng thời. Có lẽ vì vậy mà giữa một thành phố thay đổi từng ngày, khu lăng mộ này vẫn âm thầm tồn tại như một mảnh ký ức còn sót lại của vùng đất Gia Định xưa. Có lẽ điều khiến người ta tò mò nhất về ngôi mộ này không phải là kiến trúc hay tuổi đời của nó, mà là câu hỏi: ai đang yên nghỉ dưới đây? Trong một thời gian rất dài, gần như không ai biết chính xác chủ nhân của khu mộ là ai. Những dòng chữ Hán trên bia mộ dần trở nên khó đọc, tư liệu lịch sử lại không nhiều, khiến lai lịch của ngôi mộ trở thành một bí ẩn giữa lòng Sài Gòn. Chính vì vậy mà đã xuất hiện khá nhiều giả thuyết khác nhau. Có người cho rằng đây là mộ của một vị quan triều Nguyễn từng có công lớn ở vùng Gia Định. Người khác lại đoán đây là nơi an nghỉ của một thương gia giàu có người Hoa, bởi quy mô của khu lăng mộ lớn hơn rất nhiều so với những ngôi mộ dân thường cùng thời. Thậm chí, do nằm cô độc giữa một công viên rộng lớn và mang dáng vẻ cổ kính, nơi đây còn gắn với không ít câu chuyện huyền bí được truyền miệng trong dân gian. Nhiều người từng đến công viên Tao Đàn hẳn cũng đã nghe qua những lời đồn như vậy. Tuy nhiên, khi các nhà nghiên cứu lịch sử, khảo cổ học và hậu duệ dòng họ tiến hành đối chiếu gia phả, văn bia cùng nhiều nguồn tư liệu khác nhau, thân thế của chủ nhân ngôi mộ dần được làm sáng tỏ. Theo kết quả nghiên cứu được công bố hiện nay, đây là khu mộ hợp táng của ông Lâm Tam Lang và phu nhân là bà Mai Thị Xã. Ông Lâm Tam Lang là người gốc Quảng Đông, Trung Quốc. Vào cuối thế kỷ 18, trong bối cảnh giao thương phát triển mạnh ở vùng Nam Bộ, ông sang định cư tại Gia Định, lập nghiệp và trở thành một nhân vật có vị thế trong cộng đồng người Hoa lúc bấy giờ. Dù không phải là một danh thần nổi tiếng được ghi chép nhiều trong chính sử, nhưng gia tộc họ Lâm lại có ảnh hưởng đáng kể trong lịch sử Nam Bộ. Các thế hệ con cháu của dòng họ sau này đã tham gia vào nhiều sự kiện quan trọng của vùng đất phương Nam. Điều thú vị là trong hậu duệ của ông, còn có những nhân vật quen thuộc với nhiều người Việt Nam. Một trong số đó là nghĩa sĩ Lâm Quang Kỳ, người từng chiến đấu dưới trướng Nguyễn Trung Trực chống thực dân Pháp. Xa hơn nữa, nhạc sĩ Lam Phương, tác giả của nhiều ca khúc nổi tiếng trước năm 1975, cũng được cho là hậu duệ của dòng họ này. Như vậy, đằng sau vẻ ngoài trầm mặc của khu lăng mộ không phải là một câu chuyện huyền bí như nhiều người từng đồn đoán, mà là câu chuyện về một gia tộc đã gắn bó với lịch sử Sài Gòn, Gia Định suốt hơn 2 thế kỷ. Ở vị trí trung tâm là hai ngôi mộ chính của ông Lâm Tam Lang và phu nhân Mai Thị Xã. Hai ngôi mộ được bố trí song song với nhau theo kiểu song táng, thể hiện quan niệm vợ chồng cùng an nghỉ bên nhau sau khi qua đời. Đây cũng là phần kiến trúc lớn nhất và được xây dựng công phu nhất trong toàn bộ khu lăng mộ. Bên cạnh đó còn có một ngôi mộ nhỏ hơn. Trong nhiều năm, danh tính của người nằm trong ngôi mộ này từng là một dấu hỏi đối với các nhà nghiên cứu. Có thời điểm người ta cho rằng đây có thể là mộ của một người thân trong gia đình hoặc một hậu duệ thuộc dòng họ Lâm. Tuy nhiên, qua việc đối chiếu gia phả, văn bia và các tư liệu còn lại, nhiều nhà nghiên cứu cho rằng ngôi mộ thứ ba nhiều khả năng là nơi an táng một người con gái trong gia đình. Dù vậy, so với hai ngôi mộ chính, thông tin về chủ nhân ngôi mộ này vẫn ít hơn khá nhiều và chưa được ghi chép đầy đủ trong các nguồn tư liệu lịch sử. Điều đáng chú ý là cả ba ngôi mộ đều nằm trong cùng một tổng thể kiến trúc thống nhất. Điều đó cho thấy đây không phải là một nơi chôn cất được hình thành ngẫu nhiên qua nhiều thời kỳ, mà là một khu lăng mộ gia tộc đã được quy hoạch ngay từ đầu với quy mô khá lớn. Điều khiến mình bất ngờ khi tìm hiểu về ngôi mộ này là tuổi đời của nó. Theo nhiều nghiên cứu trước đây, chủ nhân ngôi mộ đã qua đời vào năm 1795, tức là cách đây hơn 230 năm. Đó là thời điểm Nguyễn Ánh vẫn đang trong cuộc chiến kéo dài với nhà Tây Sơn. Khi ấy, đất nước chưa được thống nhất, còn Gia Định đóng vai trò là căn cứ quân sự và hậu phương quan trọng của Nguyễn Ánh. Thế nhưng, khu lăng mộ mà chúng ta nhìn thấy ngày nay dường như lại được xây dựng muộn hơn khá nhiều. Theo một số nghiên cứu, công trình hiện còn có niên đại vào khoảng giữa thế kỷ 19, tức là sau thời điểm chủ nhân qua đời hàng chục năm. Điều đó đặt ra một câu hỏi, phải chăng khi mới mất, ông chỉ được an táng bằng một ngôi mộ đơn giản,
Rồi nhiều năm sau con cháu mới xây dựng thành khu lăng mộ quy mô lớn như hiện nay. Hay ngôi mộ đã tồn tại từ trước nhưng trải qua quá trình sửa chữa, trùng tu và mở rộng qua nhiều thế hệ. Thậm chí cũng có giả thuyết cho rằng ông được chôn cất ở nơi khác trước khi được cải táng về đây, một tập tục khá phổ biến trong cộng đồng người Hoa thời bấy giờ. Dù theo giả thuyết nào đi nữa thì có một điều rất đáng chú ý. Trong khoảng thời gian từ khi chủ nhân qua đời đến khi khu lăng mộ được hoàn thiện, gia định đã trải qua những biến động lịch sử vô cùng lớn. Triều Nguyễn được thành lập vào năm 1802, thành Bát Quái trở thành trung tâm hành chính và quân sự lớn nhất Nam Bộ. Sau đó, cuộc binh biến của Lê Văn Khôi bùng nổ, rồi thành Bát Quái bị phá bỏ theo lệnh vua Minh Mạng. Cả vùng đất Gia Định bước vào một giai đoạn thay đổi sâu sắc dưới thời Minh Mạng và Thiệu Trị. Nói cách khác, người nằm dưới ngôi mộ này thuộc về một thời đại, còn khu lăng mộ mà chúng ta nhìn thấy hôm nay lại được hình thành trong một thời đại khác. Chính khoảng cách gần nửa thế kỷ ấy đã khiến nơi đây trở thành một lát cắt lịch sử rất đặc biệt. Nó như một cây cầu nối giữa Gia Định thời Nguyễn Ánh còn đang tranh hùng với Tây Sơn, với Gia Định sau biến cố thành Bát Quái và những năm tháng ngay trước khi người Pháp đặt chân đến Sài Gòn. Theo một số nghiên cứu gần đây dựa trên văn bia còn lưu lại, khu lăng mộ mà chúng ta nhìn thấy ngày nay nhiều khả năng được xây dựng hoặc hoàn thiện vào năm 1842, khi vua Thiệu Trị vừa mới lên ngôi. Nếu điều này là chính xác thì công trình đã tồn tại khoảng 184 năm và được hình thành không lâu sau biến cố Lê Văn Khôi cũng như sự sụp đổ của thành Bát Quái. Tuy nhiên, câu chuyện về chủ nhân ngôi mộ này đến nay vẫn chưa hoàn toàn thống nhất. Trong nhiều năm, nhiều bài báo và tài liệu cho rằng đây là mộ của ông Lâm Tam Lang, một người gốc Quảng Đông sang sinh sống tại Gia Định và mất vào năm 1795. Từ giả thuyết này, người ta cũng liên hệ ngôi mộ với dòng họ Lâm. Trong đó có những hậu duệ nổi tiếng như nghĩa sĩ Lâm Quang Kỳ hay nhạc sĩ Lam Phương. Nhưng gần đây, một số nhà nghiên cứu đã đọc lại văn bia và đưa ra một cách giải thích khác. Theo họ, dòng chữ trên bia không ghi năm Mất là Ất Mão 1795, mà là Ất Mùi 1835. Nếu cách đọc này chính xác, người nằm trong mộ không phải ông Lâm Tam Lang như lâu nay vẫn nghĩ. Tên trên bia cũng được cho là Lâm Trường Lang hoặc Lâm Trưởng Lang, chứ không phải Lâm Tam Lang. Điều đáng chú ý là năm 1835 lại trùng với thời điểm cuộc binh biến, Lê Văn Khôi vừa bị triều đình vua Minh Mạng dập tắt và thành Gia Định bị phá bỏ. Từ đó, một giả thuyết được đặt ra rằng chủ nhân ngôi mộ có thể đã qua đời trong bối cảnh biến động lịch sử này. Dĩ nhiên, đây vẫn là một giả thuyết và chưa được tất cả các nhà nghiên cứu thống nhất. Nhưng chính những tranh luận như vậy đã khiến ngôi mộ cổ giữa công viên Tao Đàn trở nên đặc biệt hơn. Sau gần 2 thế kỷ, không chỉ câu chuyện cuộc đời của người nằm dưới mộ, mà ngay cả danh tính thực sự của họ cũng vẫn là một đề tài đang được tiếp tục tìm hiểu. Dù người nằm dưới mộ là ai, có một điều gần như chắc chắn, họ đã sống trong một giai đoạn đầy biến động của vùng đất Gia Định. Tên tuổi của họ có thể đã bị thời gian làm phai mờ, nhưng ngôi mộ này vẫn còn đó như một chứng nhân lịch sử, lặng lẽ nhìn thành phố đổi thay suốt hơn 200 năm qua. Rời khỏi khu mộ cổ, mình tiếp tục đi dạo một vòng quanh công viên Tao Đàn. Điều mình thích ở nơi này là chỉ cần đi vài phút thôi, cảm giác đã hoàn toàn khác. Từ một câu chuyện lịch sử kéo dài hơn 200 năm, mình lại quay trở về với không gian rất đời thường của một công viên giữa lòng thành phố. Trong lúc đi dạo, mình bắt gặp một tiểu cảnh được làm chủ yếu từ tre, nứa và các vật liệu tự nhiên. Dù không phải là một công trình quá lớn, nhưng nó tạo cảm giác rất gần gũi và mang đậm nét truyền thống Việt Nam. Giữa những hàng cây xanh và các lối đi trong công viên, những thanh tre được sắp xếp thành các đường cong mềm mại, vừa có tính nghệ thuật, vừa tạo nên một góc chụp ảnh khá đẹp. Ánh nắng xuyên qua các khe tre cũng tạo ra những mảng sáng tối rất thú vị. Có lẽ điều hấp dẫn nhất của tiểu cảnh này không nằm ở quy mô, mà ở cảm giác mộc mạc mà nó mang lại. Trong một thành phố ngày càng hiện đại với bê tông, kính và thép, những vật liệu quen thuộc như tre nứa vẫn luôn gợi cho người ta cảm giác thân thuộc và bình yên. Đó cũng là một nét khá hay của công viên Tao Đàn. Bên cạnh những dấu tích lịch sử như ngôi mộ cổ, nơi đây vẫn có những góc nhỏ được tạo nên từ những chất liệu rất giản dị, để bất cứ ai ghé qua cũng có thể dừng chân vài phút, ngắm nhìn và tận hưởng không gian xanh hiếm hoi giữa trung tâm Sài Gòn. Ngay từ ngoài đường Trương Định,
mọi người đã có thể dễ dàng nhìn thấy mái đền vươn lên giữa những hàng cây. Giữa khung cảnh đô thị với xe cộ qua lại liên tục, hình ảnh ngôi đền mang kiến trúc truyền thống tạo nên một điểm nhấn rất đặc biệt. Đây là đền tưởng niệm các vua Hùng. Công trình được xây dựng vào đầu những năm 1990 và hoàn thành năm 1994 nhằm tưởng nhớ các vua Hùng, những vị vua đầu tiên theo truyền thống lịch sử dân tộc Việt Nam. Điều mình thích ở công trình này là cảm giác trang nghiêm nhưng không quá tách biệt với cuộc sống thường ngày. Xung quanh vẫn là những người dân đi bộ, tập thể dục hay ngồi nghỉ dưới bóng cây. Thế nhưng chỉ cần bước qua khuôn viên đền, không khí dường như trở nên yên tĩnh hơn. Kiến trúc của đền mang nhiều nét quen thuộc của những công trình thờ tự truyền thống Việt Nam với mái ngói cong. Các chi tiết trang trí mang phong cách dân tộc và không gian thờ cúng được bố trí cân đối, hài hòa. Giữa lòng thành phố Hồ Chí Minh, đây được xem như một địa điểm để người dân hướng về cội nguồn và tưởng nhớ công lao dựng nước của các vua Hùng. Hàng năm, vào dịp giỗ Tổ Hùng Vương mùng 10 tháng 3 âm lịch, nơi đây cũng là một trong những địa điểm tổ chức các hoạt động tưởng niệm tại thành phố. Nhiều người đến dâng hương không chỉ vì tín ngưỡng mà còn như một cách thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, vốn đã gắn bó với văn hóa Việt Nam từ rất lâu đời. Điều thú vị là trong cùng một công viên, chỉ cách nhau vài phút đi bộ, chúng ta có thể bắt gặp những lớp lịch sử hoàn toàn khác nhau. Vừa rồi là một ngôi mộ cổ gắn với những tranh luận về gia định thế kỷ 19, còn ở đây lại là một công trình nhắc nhớ về thời kỳ khởi nguồn của dân tộc, về các vua Hùng và truyền thống dựng nước từ hàng nghìn năm trước. Có lẽ đó cũng là nét đặc biệt của công viên Tao Đàn. Không chỉ là một không gian xanh giữa trung tâm thành phố, nơi đây còn lưu giữ nhiều câu chuyện lịch sử và văn hóa khác nhau, để mỗi lần đi dạo lại có thể khám phá thêm một điều mới mẻ. Tiếp tục đi dạo trong công viên Tao Đàn, mình lại bắt gặp một công trình khá đặc biệt. Giữa những hàng cây cổ thụ và những lối đi dợp bóng mát, một ngọn tháp mang dáng dấp kiến trúc Champa cổ hiện ra khá nổi bật. Nhiều người lần đầu đến đây thường nghĩ đây là một ngôi tháp cổ thật sự còn sót lại từ thời Vương quốc Champa. Nhưng thực tế, đây là một công trình mô phỏng, được xây dựng dựa trên nguyên mẫu của tháp bà Ponagar ở Nha Trang, một trong những cụm đền tháp Chăm nổi tiếng nhất Việt Nam. Dù có quy mô nhỏ hơn rất nhiều so với công trình gốc, ngọn tháp vẫn tái hiện khá rõ những nét đặc trưng của kiến trúc Champa. Từ phần thân tháp vươn cao, các tầng mái thu nhỏ dần lên phía trên, cho đến màu gạch đỏ đặc trưng khiến người ta dễ dàng liên tưởng đến những di tích Chăm nổi tiếng ở miền Trung. Kiến trúc đền tháp Chăm vốn gắn liền với nền văn minh Champa từng phát triển rực rỡ dọc miền Trung Việt Nam trong suốt nhiều thế kỷ. Những ngôi tháp như thế này thường là công trình tôn giáo, được xây dựng để thờ các vị thần của Ấn Độ giáo, đặc biệt là thần Shiva. Điều đáng kinh ngạc là nhiều tháp Chăm cổ đã tồn tại gần 1.000 năm và đến nay kỹ thuật xây dựng của người Chăm vẫn còn nhiều điều khiến các nhà nghiên cứu quan tâm. Có lẽ vì vậy mà giữa lòng Sài Gòn hiện đại, sự xuất hiện của một ngọn tháp mang phong cách Champa tạo nên một cảm giác khá thú vị. Chỉ trong một buổi đi dạo ở Tao Đàn, chúng ta có thể bắt gặp dấu tích của nhiều lớp văn hóa khác nhau. Từ câu chuyện về gia định xưa qua ngôi mộ cổ, đến tín ngưỡng thờ cúng vua Hùng, và giờ là hình ảnh gợi nhớ về một nền văn minh từng phát triển rực rỡ trên dải đất miền Trung. Giữa một thành phố luôn chuyển động và thay đổi từng ngày, thật thú vị khi vẫn còn những nơi như Tao Đàn, nơi chỉ cần đi bộ vài bước là có thể bắt gặp những câu chuyện đã tồn tại từ hàng trăm năm trước. Chỉ trong một khuôn viên không quá lớn, chúng ta có thể bắt gặp những dấu ấn thuộc nhiều giai đoạn lịch sử khác nhau. Mỗi công trình đều kể một câu chuyện riêng, góp phần tạo nên một bức tranh nhiều lớp về văn hóa và lịch sử của vùng đất này. Nếu thấy video thú vị, đừng quên để lại ý kiến của mình ở phần bình luận nhé. Và nếu mọi người biết thêm những câu chuyện hay về ngôi mộ cổ trong công viên Tao Đàn, mình cũng rất mong được nghe và cùng trao đổi. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những hành trình khám phá tiếp theo của mình nhé.